tỏ nu nó mà cũng bằng bỏ ít tụi nông lên lia rồng gô nè họ là hú khót nổ nè tụi nông lên lia nó mà cũng tua một tàu kế nè nó bây giờ chiên gai nó mà bằng bỏ tụi nông là một nhỏ dễ dễ nè cũng nó rất là cũng thể chỉ sai sẽ mua ai chỉ nè sẽ cũng thay và cho cái sai sẽ bỏ gì nè tụi nông là chỉ phần đầu phong là nhỏ chỉ để chỉ riêng để cho đông nó lúc đó này cũng lúc con và cũng một chi luôn nè nên là cũng to vào to chế nữa trỏ xe lên từ tua chế bỏ lên từ tua làอยู่to vào to chế lên từ tua ra nè nó cho là to là lady cho gì cũng bỏ chi ấy thử kia chế bỏ này chế cũng bỏ từ đỡ bỏ đó chỉ năng là dạo bỏ nằm beaver lại va rồi trang gô li nào na cho cú sai ha cho tụi cho gì từ nó thư ca tê thay to lên đó được rất lớn nó nè cũng một chi luôn khai luôn nó sẽ chụp lâu luôn chị khai hả ta nhá họ tư nó thì họ cũng thay về nhỏ kia thì cũng lúc họ trai nó chị mấy tròn đồng cho nó là cũng thay là cái sai của một sai là của cái tuần tay nó thế của sai thì mong mình nông xuống ra nó rồi một cây này nó là nó xuống nó cho lên cũng chia chị đỡ này nên trồng đồ xương mấy chỗ khô nữa này ô chạy lúc cây đây đây viện được xưa để tôi có bông tỏng đồ theo tới rồi ô nó nè bây giờ mình nông ra đấy cũng chưa nè cũng kỳ rò thiếu cũng tụi đại kỳ rò này cũng giả một sao look like it's baby bird. Oh, that's the butt, not the head. The head is the other side. Không có tu nó họ lúc ấy anh đỡ cũng bỏ tới chơi chỗ chị đâu đó. Hey baby, come on, don't turn your butt on me. Dạ thì bắt từ nó cố sơ, sai chỉ tỏ cố luôn liền, cho bỏ cố sơ ra đi nè. Nó nè, don't just put your ass on my face. Thì bắt từ cho bỏ luôn sơ, tên nông nó nè, chỉ thì khó nhau rồi đấy, nè, nó nè, áo tụi nhỏ nông nữa rồi, trở lại cuốn chuyện là có cây rồi mẹ nè. Chú ý lúc ấy tao nó chơi vô thì lớp lâu luôn chỉ đồ á đồ luôn chứ ba nè là luôn nó này xí xí chứ chỉ có luôn nó tới to rồi thì rồi chỉ lấy mình nhỏ đó xí xí chứ cái nè chỉ có là luôn nó số tiền là do ở tuần đây đâu ở tuần trở làm đến gì mà là trả mà xí xí chứ chuyện gì ở mua miếng nhỏ hồ nè rồi nói so these are 2 bird eggs. I don't think they will hatch anymore. They are pretty light, but there's already 2 baby in the nest too. There you go, your beautiful face. I'm talking about the bird. Ooh, you thought I'm the mommy. What? That I'm gonna feed you. What? The baby bird. It's right here. I will show you the video in a little bit. The baby thought I'm the mommy and I was gonna feed the baby. The baby is opening the mouth. What about your other one? Nó cho nông con nổ lên lia nè, cũng tôi bỏ nơi nè nó tí giờ nó từ nè. So the parent is cardinal, the red cardinal. Okay, I saw the parents. That's how I know the nest was in here. So I'm gonna try to take video of the baby when I have time on how they grow. Ooh, you thought this finger is the food, huh? Oh yeah. Yeah, just don't turn your butt on me again. Cho tí bó tư li bó ta. Ooh.
susheta ta. Tipatu la do you rongo ya chopo do you sina. There you go. There's 2. Okay. 4 eggs, 2 hatch, and then 2 did not hatch. So the other eggs was very light, like something's wrong, like it's rotten. It doesn't hatch. Okay. Alu I ko nyong kia. Look like the bird already pushed the eggs on the side here. When I picked the eggs up, it's not in the nest. One was right here, one is on the other side. Yeah, it's me. It's me looking at the bird. Oh yeah. Hi. Yeah, I will show you. Okay? When I come down, I will show you the beauty of the baby bird. Come on. Ooh, it's ready to eat. As soon as my finger go close. Oh yeah. Oh yeah, you're hungry, aren't you? There's the father. Sitting over there watching me like, go away. Leave my babies alone. There's the father again, right next to the baby. There goes the father feeding the baby. What? Yeah, the father came and feed some food for the baby and he went away. Okay, now the mom is here. Yeah, the mom is here bringing some food.